Yeah. Hay quá rồi. Nghe cũng thành chân thật. Rồi đi sang chơi không mà cuối cùng lại bây giờ đã sang cái nơi rồi đấy. Đã được đón quả, ở đây nhiều quả. Chương trình lốt xe lên. Một xe Northern 901, 2 xe Husky 701 và xe gì đấy? Jaguar 450. Cái này chỉ để nghịch đất thôi đúng không? Xe này là mang cho phim nữa hả? Anh Pierre là thành nhau. À ok. Em muốn đi xe này nữa. Phải mang 2 xe. Bây giờ mang con xe Husqvarna 701 này qua cho Rohan trở lên xe tải của Rohan, còn mình xong mình sẽ đi lấy con xe mà mình sẽ chạy. Đây là xe Việt em của Quân CRF 300. Hello Việt. Rowan đi 890 của nó, nhưng mà cái trailer của nó chở xe đấy với cả xe của anh, để anh chở cái này nấu ăn với cái này. Chứ không như anh mình số cái thì nhiều quá. Đang setup đồ và hiện nay con xe của tôi được setup theo phương pháp như này. 2 túi bên. Đây là gồm có túi ngủ và chăn các thứ. Đây là áo mưa. Đây là con lều. Bên này là các loại đồ hộp thức ăn, thực phẩm ở trong này và chảo chiếc. Bên này là có một con bình nước 2 lít nằm ở dưới này, sơ cua. Trong này sẽ để quần áo. Trên đây có một con túi để sạc điện thoại riêng nữa. Tôi sẽ học briefing. Đây, Việt Nam, anh Long bay từ Việt Nam. Bay từ Sài Gòn. Bay qua đây. Melbourne. Ok. Anh Quân và anh Rohan sống ở Melbourne. Anh Phil đi từ Gold Coast. Gold Coast đi từ trên này. Bay đến đâu? Bay xuống đây, Adelaide ở khoảng này. Ok. Ngày mai anh Long, anh Quân và anh Rohan lái xe từ nhà từ Melbourne gặp nhau ở Ballarat. Từ Ballarat đi tới Mount Barker. Là đón anh Phil hạ cánh ở đấy. Xong đi tiếp lên xe luôn, đi đến Clare, ăn tối ngủ đêm đây. Đây là 867, 872 cây ngày mai. Xong rồi ngày hôm sau lái xe tiếp lên đến Alpana Station. Ok. The Flinders Ranges, South Australia. Rồi. Đỗ xe ở đây, cho xe máy xuống và ngày hôm sau bắt đầu đi xe máy. Đi xe máy thì chúng ta đi như thế này. Đây là toàn bộ hành trình của chúng ta, 5 ngày khác nhau. Ngày 1 là màu xanh lá cây này. Ngày 2 là màu xanh lá mạ. Cũng đi từ đây. Chạy vòng đây. Ngày thứ 3 cho hết cả đồ camping, hành lý lên, thức ăn, nước uống, xăng dự trữ lên xe. Đi lên màu vàng này. Đi lên phía đông bắc. Đi đến đây Akarula, thị trấn rất xa. Xong ở đây vòng mấy đường vàng này. Xong cắm trại ở đây, điểm này giữa điểm giao giữa vàng và tím nữa này. Bởi vì màu tím là ngày thứ 4. Ok. Đi thì đi đến đây, ngủ đây, cắm trại ngủ đây. Ok. Rồi ngày thứ 5 là đường màu xanh. Đi ngược ra đoạn đấy, về trại chỗ mình để xe track lại. Để xe track lại. Ok. Cho xe máy lên, cho đồ lên, rồi ngày hôm sau đi về. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Mai lên đường 7 giờ sáng, lái xe đi. Chấp nhận. Anh em đang trên đường từ nhà đi đến điểm hẹn với cả Rohan. Đây, xe của Rohan đây rồi. Hey, good morning. Morning, how are you? Good, how are you? Yeah, good, ready to go, mate. Yeah? Yeah, so far, I haven't forgotten anything. Đó, có cà phê ở đây để nêu này. Đấy, trước mặt kia có biển kìa. Nêu kìa, màu xanh. Ok. Đây là quán Việt Nam nhé. Đi ăn giữa cho Nhiêu đấy à? Tên là Nhiêu à? Ok, dừng lại đây đổ xăng vào ăn trưa. Và đang nghe nhạc của Gata đây. Ban nhạc này là bạn nào không biết, nhưng mà
Đây, xin giới thiệu tay trống của ban nhạc Kata đây đây. Xin chào các bạn. Còn đây là tay bass của ban nhạc Kata đây. Đấy, đừng đùa. Rất khiếp. Đấy. Too long. How's the trip going so far, mate? Not as bad as I think it would be. Searched or? Yeah. Continue on B31 for 2 kilometers. Mấy anh em vừa tới motel. Chỗ này tên là Flair Central. Bây giờ đi ra kiếm gì ăn. We made it. Một xe, hai xe được không? Trong dự phòng. Đổ xăng cho xe máy luôn ngay tại đây. Trăm km thì cũng thấy khu dân cư thì mấy cả. Hawker này là chỗ là Watch out with the cat then. trung tâm của cái Flinders Ranges. Vừa tuần trước lại Quân lại đi với gia đình đến đây bằng trip đi ô tô đúng không? Thế buồn cười. Không đi thì không sao, mà đi phát thì phải đi 2 chuyến. Một chuyến đi bằng ô tô xong ngay tuần sau vừa đi ô tô về lại đi tiếp bằng xe máy, đúng không? Hầm thế. Trong vòng 1 tuần vừa rồi đi cái tuyến đường này L3. Kìa 4 con kìa. Như là The Beatles ấy nhỉ, Abbey Road đấy. That's cool. Emus crossing. Abbey Road, the Beatles. They saw you coming, Quan. They're just waiting for you to come by. Oh, they're changing their mind. They're changing their mind. They were across and now they're not. 4 con đà điểu đang đi qua đường. 4 con à? Yeah. Bye-bye. And then suddenly, out of the silence and serenity of the wilderness, comes you swearing over the radio. Một chỗ dừng chân ngắm cảnh tên là Hook. Những cái đá ở đây là từ 1.000 đến 500 triệu năm trước. Các lớp đất đá vỏ trái đất hình thành đây như này. Your destination is on the left. Đến Alpana Station. Hey. There you go. Charming spot. Up to there, back out, and then come out onto the Parachuna Gorge Road again. So you boys happy with that? Yep. Plan for two. Phòng ở Alpana Station này. 7 phòng. 7 phòng, mỗi phòng 2 giường như này. Ai thích ở đâu thì ở. Có cả chỗ để barbecue này. Đây là chiếc Honda CRF 300L. Chiếc mà mình sẽ chạy chiếc xe nhỏ nhất và nhẹ nhất ở đây. Husqvarna Northern 901 của Quân. Hello Quân. Yeah. Đây là chiếc Husqvarna 701 Enduro, xe của Quân. Nhưng mà đợt này Finn sẽ chạy xe này. Và KTM 890 Rally của Rohan. Giờ anh em sẽ chạy thử một vòng quanh khu này. Giờ mình mới làm quen xe đây. Anh em vừa setup các đồ intercom mãi bây giờ vẫn còn chưa connect hết vào. Hey guys, sometimes you hear me talking blah blah nonsense. It's me talking to the camera, okay? No problem. Thank you. I'm sure it's not nonsense. Put it this way, mate. Your English is much better than my Vietnamese. All right. Wow, big rock.
Hiểu sao mình ở rất xa sang đây mà đường đất nước bao nhiêu đường đẹp mà mấy người dẫn mình đi vào cái chỗ nó không có đường gì cả, không hiểu như nào. Đây là chó chăn cừu Australia, rất là đẹp. It's a beautiful day. I'm looking forward to it, Quan. What's up for? We're heading to Willow Springs Station to ride the famous Skytrack private track on their property. Quân vừa giải thích là ngày hôm nay mình sẽ rời Ampana Station để đi một cái cung khoảng 70 km. Tên là cung gì nhỉ con nhỉ? Skytrack. Skytrack là Willow Springs Station. Willow Springs Station. Cung này rất là đẹp và nhưng mà cũng khó đúng không? Hơi khó một chút, nhất là 20 km cuối là rất là khó, hơi lo lắng tí. Ok, chơi thì chơi. Willow Springs là một cái khu đất tư nhân rộng khoảng độ 250.000 km². Họ nuôi chăn thả gia súc như là cừu hay là dê. Ngoài ra thì họ có tổ chức một cái tuyến để cho đi dã ngoại, đi cắm trại, tham quan, ngắm cảnh, chụp ảnh các thứ bằng xe địa hình 4x4. Và họ yêu cầu là khi mà các xe tư nhân vào đây tự đi thì xe phải có chế độ cầu chậm và người lái xe cũng phải có kinh nghiệm lái off-road nhất định. Ví dụ như bọn mình đi xe máy vào đây thì sẽ phải trả 50 đô cho một xe và cũng phải đi theo đường chứ không được tự tiện đi ra ngoài lung tung. What's the name of this hut? Just name it. Just long. Long. He's come a long way. Long hut. Long hut. Okay. Trưa của anh em xã Tí Tắc ở miền Nam nước Úc, cá hộp, bánh mì các kiểu. Cái tuyến Skytrack này nó dài khoảng độ 80 km và khi mình đến check in ở chỗ văn phòng ấy, thì họ sẽ đưa cho mình một cái bản đồ có ghi rất là chi tiết những cái điểm và trên tuyến đường sẽ có những cái bảng đánh số để mình biết là mình đang đi đến đâu rồi. What's this place called? Nathan's Knob Lookout. Next couple, that will sort you out. We're at the notorious Lock Gate, checkpoint 42, beginning of the challenging section on the Skytrack. Sau điểm 42 đoạn tới đây là sẽ là đoạn có vẻ khó nhất ở đây.
đợi anh em đóng cọc nó đi tiếp. Đoạn này bắt đầu vào những đoạn có đường dốc lên và bắt đầu đá khá to, đi bắt đầu hơi vất vả một tí. Đây là cái chỗ mà ở trên bản đồ người ta ghi là xe 2 cầu là phải gài sang chế độ 2 cầu chậm. Mấy cái action camera như là GoPro các thứ thì khi quay như này nó không thể nào thể hiện được cái độ dốc và độ sóc nảy của cái đường, tại vì là cái chống rung của nó quá tốt rồi, với cả cái góc rộng của nó mình không nhìn thấy được cái độ nghiêng. Đang đi đến đoạn khó này thì nghe từ trong bộ đàm Rohan nói là tôi ngã xe rồi, thế là anh em dừng lại đợi. I'm okay. I managed it. Sau đoạn dốc lên thì lại là đoạn dốc xuống, nên anh em lò dò đi xuống. Cái xe Honda CRF này nó mặc định của nó lúc nào nó cũng bật ABS lên, cứ mỗi lần mình tắt máy rồi mở máy lại là mình lại phải giữ để tắt cái chế độ ABS đi. Every time I stall, the ABS comes on again. Yeah, we stop here. We stop here. I dropped the bike. Long's just dropped the bike trying to do a U-turn, so I might just go up there and see if he needs help. Yep, show me. I'll stay here. Okay, got the bike up. No worry. Khi mà gặp những người trông coi ở chỗ này thì họ có dặn là đoạn chỗ 20 km cuối nó hơi khó, nhưng mà nó sẽ có một cái đường để mình có thể đi tắt, đi sang một cái đường khác sẽ về văn phòng gần hơn. Right. Maybe this is the Chicken Hour Road. Chỗ này là đường đi tiếp, còn nếu mà sợ quá thì đi về đường này để trốn ra cách được một đoạn khoảng 20 km cuối cùng. Nhưng mà có vẻ ở đây anh em không có ai Chicken Hour cả. Ok, anh em đi đường này. This is ridiculous! Oh, you off again? Oh. I'm off too. Vừa nghe trong bộ đàm Rohan nói I'm off, là mình off luôn. We go. Where's Rohan? He's in front. Nice. Now, jump on. Jump on. Yep. Chắc phải dắt lên rồi. Đoạn này có dốc. Anh em ngã. Rohan ngã trên kia, mình ngã dưới. Where's Rowan? Over there. Good. I think we need to help him first. I don't remember. Chuck's bike has a orange windscreen. As I come closer,
The bash plate facing up. Toàn đá to vật vã và bây giờ chỉ dốc vãi cái trường. Cách mấy mét mà dốc qua cả mặt mình rồi. How stupid is that? What happened, mate? Right, let's Got a damaged wrist. Again. Lắp tốt chứ. I think we have to Được cái xe nhẹ dắt được. Từ đây lên thì ok hơn. À, có đau gì không? Hả? Đau gì không? Bên kia. Kia nhá. Right, that's what we do. Oh, I needed that tire. Whatever it is. Let's have a look. Đây là điểm checkpoint số 45. Một điểm view gì đấy. Đây có quả xe địa hình đỉnh cao, xe địa hình Skytrack bánh bằng gỗ. Xe địa hình chắc chắn rồi, tại vì là nó ở trên đỉnh của chỗ địa hình như này. Đoạn vừa rồi độ khó là mấy trên 10? Khoảng độ 5/6. 5/6 à? Really? So very difficult, right? I good at riding 5 out of 6. Times of difficult. Yeah, if I said to Long, if you had beginner, intermediate, advanced, expert, it's probably intermediate to advanced. Line up this arrow here. This arrow here. Sunset will be over there, correct? Yep. That way. This place is massive, isn't it? 60,000 hectares. Yeah. Yeah, boy. Do I look like I know what I'm doing? Đoạn này là point số 48, anh em đang viết sổ lưu niệm. Mình viết tí bằng tiếng Việt rồi đây cho nó oách. Đoạn vừa rồi hơi bị khiếp nhưng mà là trải nghiệm thật là tuyệt vời. Lòng from Vietnam. Có mấy đoạn về sau lúc dốc xuống là mình bắt đầu hơi rén. Mình dọn rén thành ra là càng dọn rén nó càng ấy. Chứ còn nếu mà như lúc đầu ấy kiểu điếc không sợ súng ấy, cứ phi xuống thì không sao. Lúc đầu là mình điếc không sợ súng thật. Mình cứ phi mà mất thăng bằng. Thế là đến lúc mình dọn rén phát đổ xe mấy lần.
You right? You right, mate? Look at the size of that rock in front of you. Long, are you okay? Yeah, I tried to stop and I cannot put my foot down. Is that the one you hit? Yeah. Now you take your revenge on this? If you can get like 3 meters further with all of us pushing, then I think you're a chance. Okay, so if the bike is not straight, the wheel's just going to spin. So I'm going to try and turn it at the same time, but you've got to try and keep it upright. All right. Okay, now. I'm going to lift it. We got it up the steep bit at least. Yeah. All right. I got it, bro. I got it, bro. Kiểu như chó sau khi đẩy con Spent. 890 rally này không được. Nhìn mệt đứt hơi cả rồi. Dốc quá. 1, 2, 3, lift. 1, 2, 3, lift. 1, 2, 3, lift. 1, 2, 3, lift. All right. Is that it? All right, so you can come back here and help. Yep. Okay, everyone ready? Hold on. Yeah. Okay. Let go of the clutch. Let go of the clutch. Let's throttle. Let's throttle. Go to the clutch. You're not sealing it from there. Just a bit. Hang on. Shit. 2, 3, go. Do this time. 1, 2, 3, go. Stop here, let's pick it up. 1, 2, 3, go. Yeah. Let's try and get on. So you're planning on going straight up there, are you? I'm going to turn the ABS off. Yeah. Press and hold. Want us to push it all the way up to there? Or Yep, just push. But I'll try and use the power as well. Nice work.
Good throttle control, Quan. Nice work, buddy. Đoạn khó muốn chưa hết, đuối quá. Giờ đi bộ lên trên kia, chỗ Quân chạy xe lên. Em đã hoàn thành Skytrack Willow Spring. What do you think was the highlight of the day, Quan? You and me riding their bikes up the hill effortlessly. A man, Quan Lee. Chúng tôi đã về đến Apana Station. Ngày chạy từ đấy đi về là 170 cây. Trong đó 80 mấy cây là trong cái Skytrack đó. Không ngờ là nó cũng khó hơn mình tưởng tượng. Mà hóa ra là cả ba anh em ở đây cũng đều kêu là cũng chưa chạy cái gì là khó hơn như thế cả. Cheers. Cheers, mate. Cheers, well done. Well done. Memorable day. Yeah. Made it the whole way in one piece. Yeah.